Cứ mỗi lần shop sale là mình nghèo. Mà không kệ đi, nghèo mà có đồ đẹp mặc cũng được rồi. Để coi coi bà mua cái gì đây. Một cái đầm trắng ren. Đó, đầm trắng ren. Một đầm vàng. Đó, đầm vàng. Một con gà. Ủa, mình mua gà làm gì trời? Chết cha! Thằng nhóc! Cô Biên! Cô Biên! Mẹ rồi mẹ có vui không?